发财，家园滚滚，doanh thu đạt gấp 10 lần năm cũ. Ly Spa càng ngày càng tấn tới. chúc Lia ngày càng phát triển để đi đâu mình cũng có thể thấy chi nhánh Lia. Năm mới thì đến ra thấy không khí rộn ràng tấp nập, đông vui quá. Chị là super VIP của tụi em rồi. Cảm ơn chị Mỹ. Tụi con sức khỏe, có niềm vui để tụi con đoàn kết nhau vui vẻ để Dạ. Ly Spa càng ngày càng thành công. Chúc cô năm mới sức khỏe bình an, vạn sự hanh thông, tấm lòng Bồ Tát.